Còn cái đây là cây nhỏ nha chị, Mỹ dàn chanh. Cái dàn em cắt làm dấu nè, móc một gốc đây là Mỹ dàn chanh. Còn như ông này thì là Mỹ dàn nghệ. Hai màu khác nhau. Nghệ với chanh. Nghệ với chanh đó thì Mỹ dàn nghệ ảnh sậm màu hơn. Chanh thì cái màu sáng hơn. Mỹ vàng chanh em thì ít hơn Mỹ vàng nghệ. Cái ông này nghệ không à. Nhưng cái ông này cũng nghệ không à. Cái con nhỏ à, ông này vàng chanh. Cắt mất một gốc lá là vàng chanh.